Mùa xuân
này anh sẽ cưới em, bỏ thời gian cách xa đợi chờ. Đường xa nhà vắng tiếng pháo vui, theo kiều hoa có đôi phụ rể. Còn trong đời bạn bè dẫm tên, bạn ngoài xa đã xa thật rồi đâu còn. Mùa xuân này anh sẽ cưới em, lũ bạn xa chắc không kịp mời. Đường chim trời đây đó bốn phương, chưa đầu nón giữa đêm vừa xuôi. Nhờ mây trời rồi mình đưa tin rằng mùa xuân đã nên vợ chồng đôi mình. Mùa thu còn đó, mùa đông thì chưa xa, tình dâng ngút ngàn, anh lo gì thời gian. Mùa thu sẽ đến, mùa đông rồi quá mau, ngày vui đến gần nhưng nhắc trời vào xuân. Mùa xuân này ta sẽ có nhau, trong ngày vui áo em màu hồng, màu hy vọng tô thắm áo anh, màu tình yêu ngắm trên đồng lúa, màu huy hoàng dịu dàng quê hương. Vào đầu xuân chứa trang chuyện tình đôi anh sẽ cưới em, lũ bạn xa chắc không kịp mời. Đường chim trời đây đó bốn phương, chưa đầu nón giữa đêm vừa xuôi. Nhờ mây trời rồi mình đưa tin rằng mùa xuân đã nên vợ chồng đôi mình. Mùa thu còn đó, trời vào xuân. Mùa xuân này ta sẽ có nhau, trong ngày vui áo em màu hồng, màu hy vọng tô thắm áo anh, màu tình yêu ngát trên đồng lúa, màu huy hoàng dịu dàng quê hương. Vào đầu xuân chứa trang chuyện tình đôi mình, màu huy hoàng dịu dàng quê hương. Vào đầu xuân chứa trang chuyện tình đôi mình. Dạ, kính trình ông đại diện họ nhà gái và quý ông quý bà thân tộc họ nhà gái, tôi đại diện họ nhà trai đến trình lễ nhập gia. Sẽ có một ngày nơi ngoại thành xa anh sẽ về thăm, thăm đồng ruộng sâu, thăm rặng dừa cao lũy trúc bờ lo. Xưa đã cùng em tươi vườn trầu, nghiêng bóng hàng cau xanh rạt rào, bên giàn tiền lì bên khóm mai, ngày xuân tháng hạ cùng em mừng một ngày nơi ngoại thành xa anh sẽ về thăm. Ngôi trường nhiều năm anh đã cùng em không thể nào quên. Thương áo bà ba bên vườn nhà, em ngắm vầng trăng non thì thầm. Anh về nỗi ô bao yến oanh, đừng quên ước hẹn tình em ngoài thành. Em ơi em ơi, lòng không phụ lòng, anh luôn trông mong sẽ
bụi trầu cây và hỏi buông câu. Con chim manh manh hót câu tình tứ, một vầng trăng nghiêng bên lén bên em, một dàn đầy hoa thiên lý êm đềm. Sẽ có một ngày không phải chờ lâu ta lại tìm nhau. Hương vị đồng quê thơm dịu dàng hay bát ngát vòng tay. Em sẽ là cô dâu ngoại thành, anh rước về quê khắp nội thành. Dâu hiền dễ tháo đẹp biết bao, gặp ai cũng mừng, gặp ai cũng chào. Và kính trình ông đại diện họ và gái và quý ông quý bà thân tộc hai họ. Hôm nay họ nhà trai sắm lễ vật sang nhà gái để rước dâu, còn có bốn mâm, mâm trà, mâm rượu, mâm bánh, mâm trái cây. Trước kính dâng lên cúng củ quyền gia tiên, cúng xong mời bà con hiện tiền dùng lễ thảo. Anh là trai thi thần nhưng mong được làm rể nhà quê. Thương là thương em rồi, mong đôi mình nên nghĩa trầu cao. Thương mối tình đậm sâu, đôi ta đừng bền lâu. Duyên là duyên son sắc, cho tình ta sẽ kết duyên mặn nồng. Dây là dây tơ hồng, duyên vợ chồng chỉ có đôi ta. Em là cô dâu hiền, anh sẽ là chàng rể miền Tây. Duyên khắc chặn tình nhau, thương muôn vàng đời sau. Ông trời cao đưa lối, cho tình ta nên đôi vợ chồng. Tôi xin trình cái lễ hợp cảnh. Kia xem cô gái ngoan Việt Nam, đẹp thay ngày vui quê pháo bay. Cô gái ngoan không uống công mẹ cha, ngày vui có hàng trai gái. Nhìn xem chú rể bên nàng dâu, người người đều ngợi khen. Kính trình ông đại diện và quý ông quý bà thân tộc của hai họ. Tới đây cũng xin trình cái lễ rước dâu và thỉnh họ và thỉnh họ nhà gái sang nhà trai để dùng một cái vụ thân mật với họ nhà trai với gái. Chập chờn đàn chim non véo von ngọn tre lăn màu son sáo màu vàng ơi bà con đến xem mùa cưới chân hai cong cây dù hồng dù thật lâu mới thấy được một ngày vui. Mới thấy được cả niềm vui. Em ơi, người
chưa gái chưa con lúa nhung xôn xao chào đón bầy chim nghệ sĩ khoe khoang thấy em đua nhau hòa đàn. Xuôi về dùng sông nước miền Tây, mùa cưới nơi đây rộn ràng xóm dưới làng trên, đèn lồng đó treo cao cổng qua có lối phương hoàng, ý thiết tình chàng một già sắc son, mâm quá cao trầu để duyên mái đầm sâu, rượu thắm giao bồi nguyện suốt kiếp trọn đời, thuyền tình đón cô dâu sánh đôi bước chung nhịp cầu, nguyệt lão tơ hồng sẽ mối hương duyên. Ô ô ô kìa kìa, mau tới đây mà xem, mấy cô thôn nữ bưng mâm sắc đỏ tươi. Ô ô kìa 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 kìa, xôn xao niềm vui ngày cưới, cho lứa đôi yêu nhau ngó lời. Ô ô ô kìa kìa, khăn lóng áo dài xinh, trai tài gái sắc trao ánh mắt rạng ngời. Ô ô kìa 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 kìa, mái như loan phường hòa minh, như sắc cầm háo hợp, đám cưới tưng bừng qua tiếng hát lời ca, càng chén nâng ly mời cô bác gần xa, mừng hạnh phúc trăm năm sớm thêm cháu cho vui nhà, đến cho ông bà cùng nhau ấm bầu, mừng hạnh phúc trăm năm sớm thêm cháu cho vui nhà, đến cho ông bà cùng nhau ấm bồng. Kìa pháo hoa từng bừng đón dâu, kính chúc cho đôi uyên ương bền lâu, tiếng yêu thương kết duyên cao trầu, đắm say lòng ngất ngây, ngàn khúc ca trao lời thiết tha, giang tân nương thước tha quá mạnh khiến ai lòng rối bời, bao tiếng cười reo vui nâng rượu ly chúc nhau, mong trăng vàng soi sáng chứng cho tình ta ấm nồng, lòng một lòng trăm năm bền duyên, tình là tình yêu thương triền miên, rộn ràng lời ca chúc nhau hát ru tình chúng ta. Chàng đến bên trao nàng chiếc hôn,
người có nhau trong đời sắp son mãi tình yêu này. À, quý ông quý bà của thân tộc của hai họ, hai cháu đã làm lễ cụ quyền xong rồi, tôi xin trình lễ rồi giới thiệu họ hàng thân tộc bên nhà trai cho cô dâu làm lễ ra mắt. Hai đứa con ra đây nè. Giới thiệu đây là cậu hai, cậu ruột của mẹ đó. Có bỏ vào thang tối không? Uống rồi thôi, cho chút mà. Phải luôn không được chứ nào, phải cho sao? Đúng quá, chưa vô rồi. Sáng thì con vô. Trước kỳ tái người ta lên đây ngồi người ta làm chứ nói chị được rồi. Con bưng đây. Đây là cậu Sáu. Mẹ chồng thứ năm đó. Cậu Sáu đó. À trời ơi. Trời ơi. Trời ơi. Trời ơi. Trời ơi. Trời bay vô mấy cái này là có tiền nè. Con qua đây đi ngủ, qua đây đi ngủ lấy rồi cái người phụ nữ ngồi kế là thiếm út thế đi cho ổng thế đi thiếm út này ổng đi thiếm út. Điện Trung nói xuống đây cho chú Út. Út có đèn bồ thơ thấy không? Bỏ tối rồi. Bên nội cũng như bên ngoại, quý thông gia và các bạn quý khách đến đây để uống một chung rượu, dùng miếng trầu để cho cháu dâu làm lễ kính mời à. Nghe bộ lu lu lại xíu để che đi nghe. Chịu khó dân rượu mà nói lớn lớn rồi cái này tiền không này. Rồi nhận lại với nhau, nhận lại. À. Cậu Bảy. Cậu Bảy chúc cho hai con 80 năm hạnh phúc. Rồi, giờ chúc 100 năm nó già lắm. 80 năm chúc hai bốn mươi rồi. Giờ hai mấy là trăm lẻ mấy rồi đó. Cái nào hả ba? Cái nào mà uống không hết á. Cái này là sớt rồi nè, cái này là ly ngủ thừa. Là người ta không có chơi lễ mà không có để vậy cái nào còn anh tính rồi đóng tiếng thôi con được chưa? Được chưa? Hai ông thấy bà tử mời tôi ngồi ở đây khóc luôn mới qua mà tôi nói vậy khoan đợi chọn vợ mày xúc vô đấy lấy để cái hộ che khai qua đây coi đây đi đều có đây cho dàn hết kia. Bà Tư, bà nha, chị của bà ngoại đó. Hết mẹ luôn đi. Chị không sao.
Em sẽ tới đây này. Tới nữa nhà người cô gái sẽ tới. Ừ, chứ ghét. Kéo bán khai về bên em. Mời nó đi ông nó cho. Ờ, cho nó hai đứa nó muốn làm gì làm nó gì. Rồi nhận lại, cầm lại cô dâu, cô dâu cầm lại. À. Từ từ đi. Từ từ. Nó đầy đầy đó con. Có ba gì biết được bỏ tiền thì cho thấy con mình vướng nha. Thì ba bên bên nội với còn ai không kêu lên nha. Gì đâu, quẩy đâu, phải đây kêu lên. Dạ, kêu thấy lên mà cũng mài hết rồi đó bên nội bên ngoại nha. Rồi đem cái cho cháu luôn, đem cho cháu luôn. Mang luôn. Để cho cháu luôn cho em. Đem luôn cho nhiều khi cái vỏ không. Rồi cái gì. Rồi. Cho nó xem á. Mời chị đi. Nhất tại cái luôn luôn đây cũng được. Nhà ký rồi có lợi không à? Đó, không có lợi mà. Đó, không có lợi mà. Ừ, lý thích vô vậy đó. Lý cũng lấy quá. Mời anh. Lấy trăm này đầy, không có chịu. Mời ngày vui hai cháu nha. Dạ, uống cạn mới được con hai cháu được trăm năm hạnh phúc vậy đó. Mai là vui cho hai cháu tặng cho hai cháu ha. Vợ chồng tình nghĩa nặng thâu ha, thương nhau cái tóc bạc đầu còn hơn. Chúc hai cháu là sớm sanh quý tử nha. Tại vì mình chúc nó khác một chút xíu. Nếu mà không còn ai nữa thì bà bung vô trong trong mẹ đi để là giới thiệu phần giới thiệu bà con đã xong, tôi xin trình cái lễ là kính gửi phụ mẫu, kính trình quý ông và quý bà cái lễ phụ mẫu thông điệp nói lên lời báo hiếu của con đối với cha mẹ ông bà. Cha mẹ có công 9 tháng con mang sinh ra là nuôi lớn lên để tạo cho con công ăn chuyện làm, xây dựng gia đình hạnh phúc. Một bên á thì dựng vợ, một bên gả chồng để cho hai đứa thành một bên như ngày hôm nay, gia đình thật là hạnh phúc và vui đẹp. Vì thế cho nên hôm nay mượn chung rượu hai lời nói của con đối với cha với mẹ, và kính thưa quý ông quý bà, cha mẹ nuôi lớn lên hôm nay đã thành gia thành thất cho hai cháu, từ tay những chung rượu này chứa đầy tình hiếu ảo trong đó, để đây kính dâng cho cha mẹ trời đáp công ơn nuôi dưỡng thời gian quá khá xa. Miếng trầu miếng cau ngày xưa chữ tình chữ duyên
ngày nay ngày này. Kết chặt bao trăm năm tình đôi lứa, hai họ tình thông ra giờ khăn kín. Sẽ kết dây tơ hồng đôi lứa nên vợ chồng, son sắt son môi trên chầu cầu. Đình đám duyên thắm duyên nồng, thuyền đã sang sông đậu bến huyền hương. Đang đang đình đám duyên tốt duyên lành, hạnh phúc trăm năm không hề phai úa. Miếng trầu miếng cầu ngày xưa ngày xưa, chữ tình chữ duyên ngày nay ngày nay. Miếng trầu miếng cầu ngày xưa ngày xưa, chữ tình chữ duyên. Trước khi giúp lời, tôi đại diện gia đình xin kính cảm ơn quý ông bà, quý thông gia và quý vị quan khách đã nhún một khoảng thời gian nhỏ đến đây để chung vui cùng gia đình tiệc cưới của hai cháu. Một lần nữa tôi thành thật cảm ơn. Lâu lâu có một ngày phải uống cho thiệt đã. Tình quê hương đúng
thiệt là dễ thương. Đám cưới nhà quê xứng danh miệt vườn, lòng nôn nao nhất định tới năm sau. Đám cưới tụi mình cũng thiệt là linh đình. Cho tháng sáu kìa cô dâu dịu dàng lại nến na, cô bác điều khen chúc nhau ly rượu mừng, bà ba khoe có được chàng rể ngoan, bà với ông từ giờ chính thức được làm xu giờ đó. Hey, ba, vô, vô, vô trăm phần trăm ta chúc mừng cô dâu mới, vô trăm phần trăm ta chúc mừng chú rể ngoan, cầu cho hạnh phúc ấm no, chung sức chung lòng đường đến tương lai. Một, hai, ba, vô, vô, ta vô càng ly chúc mừng cho đàn gái, ta vô càng ly chúc mừng cho đàn trai, cầu cho hai họ sống vui, cháu con đầy đàn làng quê thêm rộn ràng. Ngày hôm nay số mình thiệt là vui, ông Tư quá vui nên uống rất nhiệt tình, còn bà ba chơi thiệt là hết ga, lâu lâu có một ngày uống cho nó thiệt đã. Tình quê hương đúng thiệt là dễ thương, đám cưới nhà quê xứng danh miệt vườn, lòng nôn nao nhất định tới năm sau. Đám cưới tụi mình cũng thiệt là linh đình, lòng nôn nao nhất định tới năm sau. Đám cưới tụi mình bảo đảm là linh đình. Hôm nay từng bừng ngày vui đám cưới nhà ai, nâng ly lên ta chúc cho đôi trẻ nên duyên vợ chồng. Mời người đầu khen cô dâu xinh đẹp như thiên nga, chú rể cứ thẹn thùng mà trong lòng vui như hoa. Hai bên gia đình cười tươi vui đón nàng dâu, buôn hoa khoe sắc thắm tươi vui đón em về nhà chồng. Sợi chỉ hồng đã sẽ duyên cho họ thành phu thế, kết thăm môi duyên tình này tròn kiếp vẫn mãi không rời. Rượu nồng ngày cưới gắm hoa chúc cho hai người, luôn lên nhau không xa rồi kết thành hoa dài lâu. Màu hồng này hạnh phúc ta có nhau đến bạc đầu, lời thề ngàn trăm năm minh chứng cho đôi tình nhân. Nụ cười rạng rỡ ấp e đôi môi tươi hồng, hôm nay em đi theo chồng cánh thiệp mừng vô quý. Kìa kìa đàn em báo xuân sang có tin mừng, vậy là đầu năm sau sẽ có thêm thành viên. Cây lá bay đôi tay ngay buồn mang suy tư đôi mắt nhung yêu xa mỗi niềm tìm đến ơn mê nem tình đã lạnh theo tháng năm giá băng hương con nhà ngoài phố đang kết hoa bao nhiêu sắc hoa bấy nhiêu tâm tình mang ý thơ mong chờ. Mở răng mây tím nhớ anh.
lại không làm sao. Gái cũng xin cảm ơn hội nhà trai để đi về cho con cháu nó đi làm ở đây thì mình không thương đừng chấp, chấp đừng thương. Con cháu mình cũng mong cho nó lâu dài trăm năm hạnh phúc. Ở đây hồi xưa thì con với mấy đứa cháu tôi, bây giờ là cũng con gia đình này, để thương yêu nhau để cho nó có lâu dài trăm năm hạnh phúc vậy đó. Dạ. Để tiếp lời của chú á, thì những lời chú nói thì cháu là nhận và cũng không lại cho em của cháu là xui hôm nay đó. Để là con chú có chúng ta lại lời nhắn nhủ con cháu chú như vậy đó, để cho em mình thương nó thương mình ra cũng như chắc chắn là dâu cũng như là con à. Đúng rồi, như vậy đi nó mới có lâu dài với con. Chứ em con có nói gì nè, xin phép là chú đại diện bên nhà gái á là ba bữa là cho em nó chị nó có một mình có một chồng. Trời ơi thông cảm nó dữ trời đó. Để cho ba bữa cho hai cháu nó về dưới chơi. Đúng rồi. Chú có đồng ý không? Đồng ý chứ. Dạ, đồng ý. Mà bữa xuống tôi lên ba bữa lên. Thôi rồi. đây nè bắt đầu tôi mai mốt tôi cắt lúa tới luôn rồi lấy gì mà. Tôi giờ không có làm lúa tôi cảnh ơi. Để cho ba bữa đó. Dạ, để cho hai đứa cháu về dưới chơi. Đã qua rồi những ngày thương nhớ, đã qua đi những đêm lén hẹn hò. Giờ tay trong tay anh làm chú rể, giờ tay trong tay em làm cô dâu. Bên loan phòng anh chờ em đó, cước chân son anh cước em về. Từ nay bên em anh là dê quý, từ nay bên anh em là dâu hoa. Cô dâu tôi cưới trong thảo cưới mới, bên chú gì ngồi quá đẹp đôi. Họ hàng ai bên ai mà tổ thương thế, xin gái người thật quá dễ thương. Kính chúc hai họ từ nay thêm gắn bó, để tôi sẽ chiều luôn sống được yên vui. Được nàng dâu ngoan thay chồng chúng bao hiếu, được chú gì hiền thay thế con trai. Kính chúc cha mẹ bên chú dê, kính chúc cha mẹ bên cô dâu. Từ nay an khang vang dự những ý muốn, từ nay tăng hoa trong suốt cuộc đời. Thank you.
nhất trai làng anh công tử hào hoa. Nhất gái quê em quê đất con nhà. Tròn đôi tám nàng là bông bưởi trắng. Tròn đôi chín chàng màu đen rất lặng. Đôi trai tài gái sắc kém chi ai. Đôi trai tài gái sắc kém chi ai. Anh nhất làng trong con em nhất làng. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
thế nào
sẵn rồi. Giờ từ ngày cưới sẽ vui, nghèo thì đại khái thế thôi. Thế gian ai cười đâu đắm lo cưới cuối năm thêm người. Cháu thường nói là em không bao giờ quên anh cũng không bao giờ quên em. Dạ chân mình xin vui vẻ, không bao giờ quên anh. I'm
đừng thương tiếc chi là chuyện hai chúng mình là giấc mơ trong cuộc đời. Tên mình này kết như lá hoa thu rơi, đường dẫn mồ côi tôi ngày đông ở kỷ niệm của hai chúng mình. Tuy đã xa nhau rồi nhưng không bao giờ quên.
khách một nhà phẩm được mang tên Hình Bóng Quê Nhà. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
Chợt nhận ra đã từ lâu lắm rồi, kể từ khi chưa mình vừa nhìn thấy nhau, con tim đã yêu đậm sâu vào anh. Kể từ giây phút này mình cùng nhau hướng về một mái ấm mãi về sau. Cảm ơn những điều đưa ta đến bên nhau, cảm ơn từng lời nói quá mau. Giấc mơ mình cùng xây đắp cho nhau, nắm tay và đi hết cuộc đời. Ngày dài đêm trôi yêu nhau và bên nhau mãi mãi, yes. Chúng ta bạc hai mái đầu, chỉ cần anh thôi bên em cùng nhau vượt qua bao sóng gió.
mùa xuân vừa đến, hoa gần trên những bạn cần. Và em vừa đến, tay màu hoa mới thì dài. Nguyện cho ngày tháng, niềm tin trên
khi ai ta về một nhà, khép đôi mi chung một giường, đôi khi mơ cùng một giấc, thức giấc chung một giờ. Khi ai ta chung một đường, ta vui chung một nỗi vui, nước mắt rơi một dòng, sống chung nhau một mai.